Hello guys, we are back with Unit 2, Contact. Okay, now we will have a look at our vocabulary list. Okay, so we start with the first word. Okay, the first word is consultant. Okay, consultant. It is a noun, it's a person. Okay, it's a person who know a lot about a particular subject and is employed to give advice about it to other people. Yes, so we call consultant. And we have the verb of this now is consult. Okay, consult. Từ này có nghĩa là tư vấn đúng không ạ? Đến Việt mình sẽ gọi là tư vấn đấy ạ, consult. Ok, và danh từ consultant tức là tư vấn viên ạ. Các bạn lưu ý là sẽ có rất nhiều cái từ vựng á mà nó bắt tận cùng là cái đuôi ant này là chỉ người nhá. Thì rất là nhiều, ví dụ như là accountant hoặc là consultant, là ví dụ như vậy. Okay, it's a person, okay, give advice to a company or another person, so we call consultant. Next, we have the second one, subcontractor. Subcontractor, okay. Ở đây chúng ta có lưu ý cái tiền tố sub này. Tiền tố này là cái tiền tố là chỉ là kiểu dạng như là con ấy. Đó, thì gọi là sub, tức là gọi là dưới cấp ấy, gọi là sub. Okay, so subcontractor is a person or company that does part of the work given to another person or company. Okay. It means that okay, you have a whole work like this, but you divide this work into smaller parts, and each part you will ask other company or other person to help you, so they are your subcontractor. Okay. Tức là đây mình sẽ dùng một cái từ là gì ạ? Tiếng Việt hình như là nhà thầu phụ hay sao ạ? Nhà thầu phụ tức là cái người mà làm một phần công việc của một công ty khác thì chúng ta sẽ gọi là subcontractor. Okay, number 3, we have the word self-employed. Self-employed. Last lesson we studied about employee, right? It means that you hire a person or as a laborer, right? So self-employed means that you're working for yourself and not employed by a company. So you make money by yourself on your own, okay? So it's a self-employed. Ở đây thì mình có thể hiểu là dạng như là kinh doanh tự do ạ. Ở Việt Nam mình sẽ gọi là kinh doanh tự do. Là tự thuê mình ạ. Okay. Number 4, we have the word industrial. Industrial. Okay, so it is from the noun industry. Okay, industry. Okay. Yes. Industry means a production of goods or from raw materials, especially in factories. Okay, so it means that you make goods, okay, from the raw material. So we call nói tiếng Việt nghĩa là công nghiệp đấy ạ, tức là những ngành công nghiệp đấy ạ. Okay, and industrial that connected to a particular industry. So we call industrial is adjective, and now is industry. Okay, number 5, we have the word occupation. Okay, occupation is a job or profession. Okay, and we have the adjective of this word is occupational. Okay, occupational it means that it's connected to a job, a particular job. Okay, so it is like a job. Okay, thì ở đây cái từ occupation có nghĩa là nghề nghiệp ạ. Thế nhưng mà nó sẽ sử dụng trong những cái trường hợp mà nó mang tính trang trọng hơn cái từ job. Okay. Từ job thì mình hay dùng ở trong những cái trường hợp ví dụ như hỏi bạn làm nghề gì, những cái giao tiếp thông thường, chứ còn giả sử ở trong form mẫu hoặc là trong luật pháp chẳng hạn thì họ sẽ dùng cái từ là occupation. Ví dụ như bạn điền form nhá, xong rồi họ hỏi là nghề gì thì họ sẽ không dùng từ job mà dùng cái từ occupation. Okay. Hoặc là trong một số những cái từ như là rủi ro về nghề nghiệp chẳng hạn thì mình sẽ dùng cái từ là occupational risk. Đó là những cái từ mà khi đó mình sẽ dùng cái tính từ là occupational và thêm cái động từ là risk, tức là rủi ro, đúng không ạ? Rủi ro liên quan đến nghề nghiệp.
Okay, next, number 6, we have the word virtual. Okay, virtual is made to appear to exist by the use of computer software, for example, on the internet, or we can call like this is online. Okay, online or something online. Ok, thì cái từ virtual này có nghĩa là gì ạ? Là ảo. Tức là kiểu dạng như là nó không có thật ạ, nó chỉ làm cho giống thật thôi, đúng không? Thì mình gọi là ảo. Okay, next we have the word installation. Installation is a noun and it is from the verb install. Okay, install is a verb. Let me type it. Okay, so install is a verb. Yeah, it means that they have many meanings, but in this lesson, it means that you will put a new program onto a computer. For example, you have a laptop, you want to install Microsoft Word, you want to install Facebook, okay, or you want to install Zalo, or Google or Google Chrome. So we use the word install. In some situation, the meaning can be to fix equipment or furniture into position so that it can be used. Okay. So từ này thì cũng khá là nhiều nghĩa. Giả sử như là nếu mà trong máy tính ý, thì có nghĩa là cài đặt, đúng không ạ? Tức là mình sẽ cài đặt một phần mềm nào đó. Còn giả sử như trong các tình huống khác thì nó có thể có nghĩa là mình sẽ sửa chữa một cái bộ phận gì đó, một cái thiết bị nào đó để nó có thể được sử dụng, để cho nó và cho nó vào đúng cái vị trí. Ví dụ như là mình thiết lập một cái phòng chẳng hạn, thiết lập một cái máy gì đó thì mình có dùng cái từ install thì cũng được. Nhưng mà thông thường cái từ này thì dùng khá nhiều ở trong máy tính, tức là cài đặt một phần mềm. Okay, number 8, we have the word involve. Involve. Okay, so involve mean for example, A involve B. It means that B is an important or necessary part or the result of A. It means that B is a part of A or B can be a result of A. Okay, đây chúng ta sẽ hiểu theo một cái trường hợp là A mà involve B thì có nghĩa là B là một phần của A hoặc là B là cái kết quả của A. Okay, so we have the word involve, and we will have the structure involve doing something. Involve doing something. Involve doing something, or involve somebody. Involve somebody in doing something. Tức là gì? Involve doing something or involve something. Tức là gì? Bao gồm cái gì đó hoặc là bao gồm cái hành động gì đó. Ngoài ra có một cái cấu trúc nữa là involve somebody in doing something, thì cái cấu trúc này sẽ là cấu trúc chúng ta sẽ học trong bài ạ. Tức là nếu mà nó là involve somebody in doing something, tức là cái somebody này nó sẽ tham gia vào cái hoạt động này. So somebody will take part in something. Take part in tức là tham gia vào. Okay, thì ở đây là mình sẽ học cấu trúc. Thì các bạn lưu ý là khi các bạn tra từ điển nhá, thì đối với một số những cái động từ hoặc là tính từ cũng thế, các bạn cố gắng tra thêm cả một số những cái cấu trúc của nó. Ví dụ như là cái động từ này hoặc là cái tính từ này thì nó sẽ đi với cái giới từ nào. Ví dụ như giới từ in, giới từ on thì chúng ta cũng biết. Ví dụ như ở đây chúng ta có involve somebody in doing something thì nó sẽ bằng là somebody này take part in. Take part in nhé. Tham gia vào một cái hoạt động gì đó thì chúng ta cũng có cấu trúc là take part in. Okay. Okay, number 9, we have the word psychology. Psychologist. Sorry, psychologist. Psychologist is mean that a person. Okay, this is a person, or we can call a scientist who study and is trained in psychology. Ok, chúng ta có một cái danh từ khác nhé là psychology. Okay. Right. Okay. Psychology
Psychology is a scientific study of the mind and how it influences behavior. Psychology is when you study about how do you react in some situation. Okay, so we call psychology. Psychology là một ngành khoa học gọi là tâm lý học ạ. And psychologist is a person who studies psychology. Gọi là nhà tâm lý học đấy ạ. Okay. Đây là chỉ người nhá, psychologist là chỉ người và psychology là chỉ cái môn học. Ở đây các bạn cũng sẽ thấy là chúng ta sẽ rất hay gặp cái trường hợp là tận cùng là đuôi is này thì nó cũng có nghĩa là chỉ về người. Ví dụ như là analyst, các bạn còn nhớ buổi trước không ạ? Thì cũng là chỉ về người thì cũng là cái đuôi is này. Yeah. Okay, number 10 we have the word supplier. Supplier. Okay, so supplier is a person or company that supply goods. Okay, supplier is the person who supplies something to the company. Okay, so we call supplier. Cái này là gì, lại nhà cung cấp đúng không ạ? Ở đây mình sẽ gặp thường xuyên là khi mình muốn sản xuất một cái gì đó thì mình sẽ cần rất nhiều những cái nhà cung cấp những cái phần khác nhau. Thì we call supplier. Next we have the word number 11 managerial. Okay, managerial. Okay, sorry. Từ này là hơi dài ạ. Managerial. It means that's connected with the work of a manager. Okay, manager, chúng ta có cái danh từ là manager thì cái từ này là khá là phổ biến rồi đúng không ạ? Manager. Manager. Manager means a person who is in charge of something, lead somebody. Okay, so we call a manager is a person. And managerial it means that related to the work of a manager. Okay. Okay, and next we have the word number 12, public relation. Okay, public relation means this is a business of giving the public information about a particular organization or person in order to create a good impression. Okay, so for example, you have for example, big company, they will have a public relation department, and this department will create some article or some TV news to inform something about the company. So we call public relation. Ok, đây là cái ngành quan hệ công chúng đúng không ạ? Tiếng Việt mình gọi là quan hệ công chúng, tức là mình sẽ có cái bộ phận chuyên gia phát ngôn với công chúng để đưa cái hình ảnh tốt nhất của công ty, và thông thường thì nó sẽ nằm trong bộ phận marketing đấy ạ. Ví dụ công ty lớn họ sẽ có bộ phận chuyên trách về public relation và họ sẽ chuyên về dạy, tức là chuyên về đưa ra những cái viết những cái bài báo này, hoặc là lên sóng TV này, hoặc là làm các hoạt động quảng cáo khác để có thể cho mọi người đều biết được về cái công ty đó. Okay. Okay, so next we have the word number 13. Personnel. Okay, personnel is is a department in a company that deal with employing and training for people. Okay, so it's something similar to HR, like a human resource. Okay, so we can call personnel. Or a personnel can be a person who work for a company, so we call personnel. Cái từ personnel này nhiều khi có thể hiểu giống như là nhân sự đấy ạ. Có thể là nhân sự hoặc là cái bộ phận nhân sự cũng có thể gọi là personnel được. Okay. And next we have the word external. External is mean that connected on the connected with the outside of something or somebody. Tức là bên ngoài, or external like outside. Ngược nghĩa với nó chúng ta sẽ có từ là internal. Internal is mean inside of something or somebody. So for example, in a company we have some internal communication. Như vậy. Internal communication tức là những cái giao tiếp ở trong nội bộ thì gọi là internal communication. Còn những cái giao tiếp ra bên ngoài thì chúng ta sẽ gọi là external communication. Yeah. And next we have the word number 15, representative. Okay, representative is normally a person who works for a company
and travel around and selling its product. And normally it's been represent in a particular area. Cái này gọi là đại diện đúng không? Đại diện tức là gì? Đại diện tức là cũng như là đại diện cho công ty mình đi bán hàng ở trong một cái khu vực nhất định thì chúng ta sẽ gọi là representative, là người đại diện. Cái này thì thông thường thiên về cái nghĩa là bán hàng hơn ạ. Và thông thường cái từ này có thể viết tắt nhé, là từ reps. Reps. Họ sẽ hay viết tắt là từ reps. Rep. Ok, rep. Rep có nghĩa là cũng là người đại diện, viết tắt lại thôi ạ. Okay, so and next number 16 we have the word consist. Consist. Okay, so consist normally so you would go with of, not consist of, and it means that to be formed from the people or things mentioned. Okay, consist of. Từ này thì có nghĩa là gì ạ? Tức là bao gồm lại, tức là tạo nên. Consist of. Ví dụ như là A consist of B, C, D, tức là A thì có bao gồm B, C, D. Là nếu mà B, C, D mà gộp lại thì nó sẽ tạo thành A. Được chưa? Thì chúng ta sẽ dùng là từ consist. Okay. Chúng ta đã review our vocabulary list. So now we will read the whole list again. And remember to focus on the sound and especially the ending sound. Okay, so number 1, consultant. Number 2, subcontractor. Subcontractor. Number 3, self-employed. Number 4, industrial and industry. Number 5, occupation and occupational. Number 6, virtual. Virtual. Number 7, installation. And the verb is install. Number 8, involve. Involve. Number 9, psychologist. Psychologist. And psychology. Number 10, supplier. Number 11, managerial. Managerial. Number 12, public relations. Number 13, personnel. Personnel. Number 14, external. External. Number 15, representative. Representative. And number 16, consist. Consist. Okay, so please wait for me so I can delete all the text in this slide and we will move on to the next activity. Okay, so we move to the next activity. We will match the word with to the definition, to the correct definition. Okay, so we will match the word here with the correct definition. Okay, so number 1, consultant. Can you find the definition of consultant? Yeah, so it is a person from outside a company to give expert advice. So we call consultant. Yeah, number 2, staff. Yeah, it's all the staff is a person who work for a company. So we call staff. Like an employee is the same. Okay. Number 3, customers. Okay. So customers mean a company or sometimes a person which buy your product. Ở đây thì khách hàng cũng có thể là khách hàng doanh nghiệp mà cũng có thể là khách hàng cá nhân. Thì chúng ta có thể hiểu là companies or person thì đều đúng hết cả nhé. Okay, next, number 4, we have the word suppliers. Okay, so suppliers is companies which sell their product to you. Okay, it normally supplier is a company. Not normal is
like it's abnormally a person. Normally, it's a company. Next, we have the number 5, subcontractor. Okay, so it's a company which do work for you, which you can't do yourself. Okay, so sometimes you cannot do everything, so you need to hire a subcontractor. Cái này sẽ là phổ biến trong các trường hợp các công ty về xây dựng đấy ạ. Trong các công ty xây dựng thì thường là họ sẽ có nhà thầu phụ, chứ không có ai mà xây được một cái tòa nhà từ A đến Z cả. Họ sẽ có người làm bộ phận thiết kế, có người làm bộ phận xây dựng gì đấy, hoặc là kiểm thẩm định chẳng hạn, thì nó sẽ có những cái phần khác nhau và mỗi một phần thì sẽ do một công ty riêng chịu trách nhiệm. Next, we have number 6, employment agencies. Okay, so employment agencies is an organization which find a new employees for you. Okay, so employment các bạn học được buổi trước rồi đúng không ạ? Là nhân tuyển dụng ạ. Agency tức là công ty về môi giới. Tất cả những công ty liên quan đến môi giới thì đều gọi là agency. Thì ở đây chúng ta là công ty về môi giới về tuyển dụng, tức là những công ty mà chuyên đi tìm nhân sự. Đó, thì gọi là employment agency. Next, number 7, training organization. Yeah, so it's an organization which offer courses to company employees. Right? It's a company. Nowadays there are a lot of training organization because the company want to outsource some part of their HR task to another company. So training organization appear for that reason. Tức là những công ty training, có những công ty chuyên về đào tạo đúng không? Chuyên về đào tạo cho công ty. Họ chỉ đào tạo thôi thì họ sẽ tập trung hơn là việc là công ty, bộ phận nhân sự của công ty mà làm tất cả thì rõ ràng là nhiều khi nó sẽ không hiệu quả. Do vậy nên một số công ty lớn là họ đã tách cái phần này riêng ra và thuê một công ty ngoài, gọi là outsource. Next, number 8, colleges. Colleagues. Okay, colleagues. Okay, so colleague is people who work in the same company as you. Sometimes we have the synonym is co-worker. Đúng không? Đây từ này có nghĩa là đồng nghiệp đúng không ạ? Chúng ta có cái từ tương tự là từ co-worker and colleague. Okay, it's the same meaning. Okay, very good. We finish our vocabulary part here.